Hello các ông, Mi Game đã quay trở lại rồi đây. Thôi hôm nay không giới thiệu nhiều, nay làm về video giả thiết 60 seconds nha. Vào video thôi. Lưu ý là khoảng hơn 80% những giả thuyết sắp tới đây đều là mình chém gió theo logic vặn vẹo của cái đứa viết nên video này. Coi cho vui, không vui thì đợi khi nào vui thì coi nha. "60 Seconds" là một trò chơi thuộc thể loại Dark Comedy, được phát triển và phát hành bởi Robot Gentleman. Tựa game đặt người chơi vào tình huống phải sống sót và sinh tồn trong thế giới hậu tận thế mà nguyên nhân xảy ra là do một vụ thả bom hạt nhân. Trong game sẽ có 4 mode cho chúng ta lựa chọn. Atomic Thrill là chế độ hướng dẫn, trong đó các bạn sẽ được hướng dẫn cách chơi. Apocalypse Mode là chế độ chơi đặc trưng của game, nơi bạn phải thu thập các nhu yếu phẩm và sau đó cố gắng sinh tồn trong một hầm trú ẩn sau vụ nổ bom hạt nhân. Scavenger Mode là nơi bạn chỉ thu thập nhu yếu phẩm. Đây là một chế độ để người chơi thực hành và cải thiện phần thu thập vật phẩm. Survival Mode là chế độ mà bạn sẽ thu thập vật phẩm và bạn phải sinh tồn chỉ bằng số nhu yếu phẩm đó. Chế độ này khó sơi ở chỗ là sẽ rất ít vật phẩm để cho bạn có thể sinh tồn. 60 Seconds đưa chúng ta vào câu chuyện về một gia đình bao gồm người cha là Ted, mẹ là Dolores, đứa con gái mang tên Mary Jane và đứa con trai út là Timmy. Có một con chó mang tên là Pancake và một con mèo là Sarikov. Và một ngày không đẹp trời cho lắm, chúng ta nhận được thông báo rằng có một quả bom hạt nhân đang trên đường đáp xuống khu vực của chúng ta. Ở đó chúng ta sẽ có 60 giây để có thể gom hết đồ đạc, vật phẩm lẫn những người thân trong gia đình xuống hầm trú ẩn. Và việc của chúng ta là sinh tồn càng lâu càng tốt, cho đến khi có quân đội tới để giải cứu. Câu chuyện của 60 Seconds nói đơn giản thì hoàn toàn không đúng, mà ngược lại nó rất là phức tạp. Vì mỗi người chơi đều có thể tạo ra một câu chuyện của riêng mình. Trong game có rất nhiều sự kiện và cho bạn rất nhiều sự lựa chọn khác nhau. Mỗi khi bạn chọn một phương thức giải quyết nào thì câu chuyện sẽ rẽ sang một nhánh nhỏ, nên mỗi người chơi đều sẽ có những trải nghiệm game khác nhau. Nên là hôm nay tôi sẽ không đưa ra giả thiết về cốt truyện của con game này, vì nó có quá nhiều nhánh và nhánh nào cũng đều là cốt truyện chính xác cả. Ở trong game, phần lớn thời gian chúng ta đều sẽ chỉ sinh tồn trong căn hầm trú ẩn. Những gì chúng ta được biết đến về thế giới bên ngoài là rất ít, và những thông tin chúng ta nhận được thông thường là qua radio hay qua những người lạ. Như vậy thì liệu chuyện gì đã xảy ra ở thế giới bên ngoài trong 60 Seconds? Và tại sao đang yên đang lành thì lại là có một quả bom hạt nhân từ trên trời rơi xuống? Đây cũng chính là giả thiết mà hôm nay Mi Game sẽ mang tới cho các bạn, rằng ở thế giới bên ngoài căn hầm trú ẩn của 60 Seconds thực sự ra sao. Tôi sẽ đến với giả thiết đầu tiên khi mà chúng ta nhìn vào màn hình menu. Qua bối cảnh và trang phục, điểm đầu tiên để tôi để ý chính là chiếc xe hơi đang đỗ ở nơi sân nhà. Trong đầu tôi bỗng lóe lên hình ảnh Chevrolet Bel Air, mui trần màu xanh trendy thời thập niên 60. Cùng ngôi nhà có thiết kế thuộc phong cách châu Âu, châu Mỹ những mấy chục năm trước. Tôi đồ rằng bối cảnh trong game được đặt vào khoảng những năm thuộc thập niên 60, địa điểm một vùng ngoại ô nào đó thuộc nước Mỹ. Vậy thì sự kiện nào đã xảy ra trong những năm 60 ở nước Mỹ mà lại có cái liên quan đến bom hạt nhân nhỉ? Xin thưa, đó chính là sự kiện khủng hoảng tên lửa Cuba. Và theo giả thiết của tôi thì 60 Seconds có bối cảnh na ná giống với sự kiện có thật này. Nhưng rất may ở ngoài đời thật, cuộc chiến hạt nhân này đã không xảy ra. Nhưng trong 60 Seconds thì lại không được may mắn như vậy. Khủng hoảng tên lửa Cuba xảy ra vào tháng 10 năm 1962, trong lúc chiến tranh lạnh đang trở nên cao trào, khiến tình thế thế giới trở nên vô cùng căng thẳng trước nguy cơ nổ ra một cuộc chiến tranh hạt nhân. Nguyên nhân trực tiếp của cuộc khủng hoảng tên lửa là việc Liên Xô triển khai các tên lửa đạn đạo tầm trung có khả năng mang đầu đạn hạt nhân tại Cuba, vốn cách bờ biển Florida của nước Mỹ chỉ gần 100 dặm. Cơ quan tình báo Mỹ đã phát hiện ra kế hoạch này, dẫn đến tình trạng khủng hoảng nghiêm trọng giữa hai siêu cường thế giới lúc bấy giờ, khi chính quyền John Kennedy sau đó đã tìm kiếm các hành động trả đũa quyết liệt. Mấu chốt của vấn đề chính là việc Mỹ phát hiện ra tên lửa Liên Xô có mặt tại Cuba sau khi chúng được triển khai. Trước đó thì người Mỹ luôn tin tưởng rằng lãnh đạo Liên Xô sẽ không đem các loại vũ khí này vào Tây bán cầu. Washington đang bị giáng một đòn mạnh vì cho rằng an ninh nước Mỹ đang bị đe dọa nghiêm trọng, và đây là hành động thách thức của khối xã hội chủ nghĩa đứng đầu là Liên Xô. Nguyên nhân sâu xa bắt nguồn từ sự đối đầu ý thức hệ giữa Mỹ, đại diện phe tư bản chủ nghĩa, và Liên Xô, lãnh đạo phe xã hội chủ nghĩa. Sau khi cách mạng Cuba thắng lợi vào năm 1959, ngày 3 tháng 7 năm 1960, lãnh tụ của Cuba, Fidel Castro đã tuyên bố Cuba sẽ là một bộ phận cấu thành của khối xã hội chủ nghĩa trên thế giới.
Hành động này khiến Mỹ cắt đứt mối quan hệ ngoại giao với Cuba vào tháng 1 năm 1961, đồng thời thực hiện nhiều hành động chống phá nhằm lật đổ chính quyền Fidel Castro. Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Liên Xô lúc bấy giờ là Nikita Khrushchev cho rằng nếu Liên Xô không có bước đi quyết định bảo vệ Cuba thì rất có thể sẽ mất Cuba. Nếu Cuba sụp đổ, các nước Mỹ Latin khác sẽ rời bỏ Liên Xô, làm sụt giảm nghiêm trọng vị thế của Liên Xô trên trường quốc tế. Với suy nghĩ đó thì Khrushchev quyết tâm biến Cuba thành một tiền đồn của phe xã hội chủ nghĩa ngay trong sân sau của Mỹ. Khrushchev dự tính việc bố trí tên lửa hạt nhân ở Cuba không chỉ có thể khống chế hành động quân sự của Mỹ nhằm vào Cuba mà còn giúp tạo thế cân bằng hạt nhân giữa Moscow và Washington. Thực tế trước đó, Mỹ đã xây dựng các căn cứ quân sự bao vây Liên Xô như ở Thổ Nhĩ Kỳ, Anh, Ý và một số quốc gia Tây Âu khác, sử dụng vũ khí hạt nhân đe dọa Liên Xô. Hàng chục quả tên lửa, mỗi quả có thể mang đầu đạn hạt nhân có sức công phá lớn gấp hàng chục lần so với 2 quả bom nguyên tử Mỹ ném xuống Hiroshima và Nagasaki năm 1945. Và hàng chục chiếc máy bay đã được tháo rời, đóng kiện, bí mật được chuyển đến những chiếc tàu chở hàng đưa đến Cuba. Rạng sáng ngày 14 tháng 9 năm 1962, một chiếc máy bay do thám U-2 của Mỹ đã phát hiện ra dấu vết đầu tiên về sự có mặt của một căn cứ tên lửa tầm trung của Liên Xô ở La Habana. Khi những bức ảnh tình báo được công bố, Ủy ban điều hành Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ ESCOM đã tổ chức cuộc họp kín để xem xét lại các động thái của Liên Xô và những hành động đáp trả của Mỹ. Theo tính toán của các chuyên gia, nếu chiến tranh nổ ra, chỉ sau 5 phút, nước Mỹ sẽ có 8 triệu người chết. Đồng thời, Mỹ cũng sẽ báo thù bằng cách bắn tên lửa vào Liên Xô. Tất cả những nước sở hữu vũ khí hạt nhân khác cũng sẽ bị kéo theo, thay phiên nhau ném bom tưng bừng khắp thế giới. Dân chúng nước Mỹ lúc đó lâm vào cảnh hoảng loạn thực sự. Ai ai cũng đổ xô ra mua đồ, khoắn sạch đồ ngoài siêu thị, kéo nhau xuống hầm trú ẩn. Để phản ứng lại, hơn 40.000 lính thủy đánh bộ và 90.000 bộ binh Mỹ được huy động. Sư đoàn đổ bộ đường không số 101 tinh nhuệ nhất của quân đội Mỹ cũng được đặt trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu. Vào lúc Nhà Trắng tập trung tinh lực nghiên cứu đề ra đối sách, Moscow đã nhảy nhanh tốc độ vận chuyển vũ khí và xây dựng căn cứ tên lửa ở Cuba. 7 giờ tối ngày 22 tháng 10 năm 1962, Mỹ ra lệnh phong tỏa đường biển đối với Cuba. Để hợp pháp hóa hành động của mình, Mỹ dùng từ cách ly thay vì từ phong tỏa. Ngay sau đó thì Tổng thống Kennedy ra lệnh cho quân đội Mỹ bước vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. 24 tiếng đồng hồ sau đó, ký văn kiện số 3504, Kennedy tuyên bố bắt đầu từ 14 giờ ngày 24 tháng 10, Mỹ sẽ tiến hành phong tỏa toàn diện đối với Cuba. Bất cứ tàu thuyền nào tới Cuba đều sẽ phải chịu sự kiểm tra của các chiến hạm Mỹ, nếu chống lệnh sẽ bị bắn chìm. Một biên đội hải quân khổng lồ của Mỹ được tập kết ở biển Caribe. Một nửa số máy bay ném bom chiến lược của Mỹ sẵn sàng cất cánh. Dẫu vậy thì các hành động chuẩn bị này không thể đảm bảo việc di rời các tên lửa của Liên Xô đã được thiết lập tại Cuba. Chính quyền Kennedy nhận thức được điều này nên cùng với các hoạt động tập hợp vũ trang, những cuộc tiếp xúc ngầm đã được mở ra với chính quyền Liên Xô. Qua đó thì Tổng thống Kennedy thể hiện một lập trường mang tính hòa giải, thậm chí chấp thuận dỡ bỏ hệ thống tên lửa đã được lắp đặt tại Thổ Nhĩ Kỳ, để đổi lại việc Liên Xô tháo dỡ hệ thống tên lửa tại Cuba. Ngày 26 tháng 10, Khrushchev gửi tới cho Kennedy một lá thư nói rằng Liên Xô sẵn sàng tháo dỡ tên lửa tại Cuba, đổi lại Mỹ phải cam kết không được xâm lược Cuba. Nhờ vào thiện chí của cả hai bên cùng với sự can thiệp hòa giải của Liên Hợp Quốc, hai bên đồng ý bước vào bàn đàm phán. Ngày 28 tháng 10, theo thỏa thuận đạt được giữa hai bên, Liên Xô chấp nhận tháo gỡ toàn bộ số tên lửa của mình tại Cuba. Mỹ cũng cam kết không tấn công Cuba trong tương lai, đồng thời tháo dỡ một số căn cứ hạt nhân ở châu Âu. Cuộc khủng hoảng tên lửa Cuba chính thức kết thúc. Rất may là cuộc tấn công bằng vũ khí hạt nhân này đã không xảy ra, vì nếu không, đây xác định sẽ là ngày tàn của nhân loại khi thế giới bị nhấn chìm trong thảm họa hạt nhân. Mặc dù ở ngoài đời thật, cuộc chiến này đã được dập tắt trước khi thế giới này biến thành tận thế, nhưng ngược lại, trong 60 Seconds thì những quả tên lửa mang đầu đạn hạt nhân đã được cho phát nổ, và kết quả là thế giới của 60 Seconds đã bị tận diệt và con người phải cố gắng sinh tồn trong thời kỳ hậu tận thế. Liệu các ông có tò mò rằng điều gì đã xảy ra ở thế giới bên ngoài 60 Seconds khi chúng ta chỉ ru rú trong căn hầm chật hẹp hay chưa? Tôi sẽ lấy ví dụ là trái bom nguyên tử Little Boy trong vụ Hiroshima vào một ngày tươi xanh nào đó rơi thẳng xuống nhà mấy ông. Sự ảnh hưởng của trái bom này có bán kính lên tới tận 20 km. Trong khoảng 400 mét trở lại, 90% dân sẽ chết vì lửa và sức công phá.
Trong khoảng 500 đến 1 km, 70% người dân sẽ chết. Các công trình dân sinh bị phá hủy hoàn toàn. Trong khoảng 2,5 km, rất nhiều công trình bị hủy hoại về cơ sở vật chất. Trong khoảng 10 km, các công trình sẽ không bị ảnh hưởng nhưng sẽ gây ra vỡ kính. Hàng chục, hàng trăm km gần đó sẽ trở thành vùng đất chết. Gió sẽ khuếch tán, làm tro bụi phóng xạ ra các tỉnh lân cận. Những cây hoa màu, thực vật sẽ nhanh chóng bị nhiễm phóng xạ và bị các loài động vật ăn cỏ ăn phải, rồi tới miệng các loài thú ăn thịt, và loài người thì ăn chay hay ăn thịt cái nào cũng ăn. Phóng xạ hạt nhân khi chui vào cơ thể con người sẽ gây nên những căn bệnh quái ác như ung thư tuyến giáp, ung thư phổi. Ngoài ra phóng xạ sẽ còn di truyền đời này sang đời khác. Lỡ như bạn dính phải phóng xạ và tạo ra thế hệ sau thì thật xui cho những đứa trẻ đó, vì chắc chắn nó sẽ không được bình thường như bao đứa trẻ khác. Đó chỉ là hậu quả của một trái bom Little Boy cổ xưa lạc hậu thôi. Chứ tưởng tượng với trình độ công nghệ tiên tiến cùng hàng chục quả tên lửa, mỗi quả có thể mang đầu đạn hạt nhân có sức công phá lớn gấp hàng chục lần, thì xác định là không còn những đất nước của mấy ông nữa, mà cả các quốc gia lân cận. Ác hơn thì cả địa cầu sẽ chìm vào sự chết chóc. Nên tôi đoán rằng trong thế giới 60 Seconds thì cả địa cầu đã rơi vào trạng thái chết. Những sinh vật còn trên mặt đất, bao gồm động vật và thực vật không chết, cũng sẽ bị nhiễm phóng xạ nặng. Nguồn nước bị ô nhiễm và đám tro bụi phóng xạ sẽ bao phủ toàn bộ trái đất. Đấy nên là theo như 60 Seconds, có quả bom hạt nhân rơi vào đầu thì cứ ở dưới hầm mà tránh bão, chứ chui lên mặt đất thì chỉ có hít nhang sớm thôi. Vì nghe tôi tả sương sương là mấy ông cũng đoán được cái sự kinh khủng của thế giới bên ngoài trong 60 Seconds rồi đúng không ạ? Đấy là giả thiết thứ nhất của tôi về nguồn gốc trái bom cũng như điều gì đã xảy ra ở thế giới bên ngoài của 60 Seconds. Nhưng tôi vẫn có một giả thiết nữa cho anh em cùng nhau suy nghĩ với tôi. Theo một số thông tin mà tôi có được trong cuốn nhật ký của nhân vật chính, thì tại thế giới của 60 Seconds đã xuất hiện một động vật biến dị. Sau đây là một số gợi ý mà mình đã lượm nhặt được trong game. Chúng tôi không đơn độc. Có một con thỏ khổng lồ với bộ lông rậm rạp dường như đang lẩn trốn trong một đường ống. Nó đang thò đầu ra và để ý đến đống thức ăn của chúng tôi. Nghe thấy gì không? Nghe có vẻ như có rất nhiều động vật đang dẫm đạp ngay trên đầu chúng ta. Chà, nếu chúng ta nghĩ ra một ý tưởng tồi tệ thì chuyến du ngoạn này chắc chắn lọt vào top đầu danh sách. Mọi thứ đều diễn ra tốt đẹp cho đến khi chúng tôi thấy một đàn Velociraptor hoặc cái gì đó giống như chúng. Ngay cả khi chúng không phải là Velociraptor thì cơn đói khát thịt của chúng vẫn đang ngang bằng với một loài khủng long. Trong hướng dẫn sử dụng của bình xịt côn trùng và súng trường cũng có nhắc tới những sinh vật ẩn nấp trong bóng tối đang theo dõi chúng ta. Có thể thấy những loài động vật biến dị đã tràn ngập tại thế giới của 60 Seconds. Nhiều anh em nghĩ rằng động vật biến dị do phóng xạ thôi, có gì đâu mà lạ. Đúng là phóng xạ có thể khiến các sinh vật biến dị, nhưng đó phải là thế hệ sau cơ. Còn đằng này trong 60 Seconds chỉ cần vài tuần hoặc vài ngày là các sinh vật này đã tràn lan trên khắp mặt đất rồi. Vậy thì có lẽ nào những sinh vật này không phải được sinh ra từ sau vụ nổ, mà chúng thực chất là từ nơi khác kéo đến đây? Giả thuyết tiếp theo của tôi thì dựa vào quyển tiểu thuyết The Mist của tác giả Stephen King. Tóm tắt lại thì nội dung của cuốn sách này là sự xuất hiện của những con quái vật trong màn sương mù dày đặc. Và nguyên nhân gây ra sự xuất hiện của những con quái vật này chính là do một cổng không gian được liên kết với trái đất. Và bên kia của cổng không gian chính là thế giới của quái vật. Và chính phủ đã vô tình mở cổng không gian và thả những con quái vật này chạy nhong nhong trên trái đất. Trong giả thiết của mình thì chính phủ đã bí mật nghiên cứu và biến đổi các loài động vật với mục đích tạo ra những giống loài mới, với mục đích phục vụ nhu cầu giải trí và nuôi nhốt thú cưng độc lạ của con người. Và vì một sơ suất nào đó mà những con vật này đã thoát ra khỏi khu vực nghiên cứu và chạy ra thế giới của con người. Chính phủ đã biết về mức độ nguy hiểm cũng như khả năng những con sinh vật này có thể sinh sản và lan rộng ra toàn thế giới, nên họ đã quyết định thả một quả bom hạt nhân lên vùng đất đó để tiêu diệt hết các loài sinh vật này. Họ thông báo cho người dân ẩn nấp dưới hầm trú ẩn và đợi chờ thông báo để quân đội tới giải cứu. Xui thay, thả bom hạt nhân mà mấy con động vật biến dị sức chịu đựng quá trâu bò nên chẳng giết được loài nào cả. Đúng là trộn gà không được lại còn mất nắm. Chúng ta có thể mường tượng ra cảnh quang trên mặt đất, nơi bị phá hủy trầm trọng bởi vụ nổ, đường phố tiêu điều, cây cối xác xơ và không một bóng người, mà thay vào đó là những con vật với ngoại hình kỳ dị, gớm ghiếc đang lảng vảng trực chờ những con mồi xấu số. Về cơ bản thì thế giới bên ngoài trong giả thiết này nó cũng không khác gì lắm so với thế giới giả thiết 1. Ngoại trừ một điều là nó nguy hiểm hơn do sự xuất hiện của những sinh vật biến dị. Mấy ông mò lên mặt đất không bị nhiễm phóng xạ rồi bị bệnh chết thì cũng sẽ thành bữa ăn ngon cho mấy con động vật kỳ lạ này thôi. Và giả thuyết cuối cùng chính là sự thống trị của loài mèo.
Trong một sự kiện trong game mang tên Feline Domination thì có những con mèo đã trú ẩn và đuổi những nhân vật chính của chúng ta ra khỏi hầm. Trong một bộ phim Love, Death Robot, nơi con người đã thí nghiệm lên những con mèo và cho nó một đặc ân gọi là có ngón tay cái. Và có thể loài mèo trong 60 Seconds cũng có ngón tay cái. Và với âm mưu của một đại boss muốn xâm lược thế giới này, lẽ đâu ai biết được chúng sử dụng sự đáng yêu của mình dụ dỗ loài người để tiếp cận với trung tâm điều khiển tên lửa hạt nhân và dùng chính những thứ con người đã ban cho chúng là ngón tay để có thể ấn lên chiếc nút phóng tên lửa và bùm. Con người thực sự đã trở thành con sen, còn loài mèo đã trở thành boss của trái đất. Giả thiết này thì nói chơi cho vui thôi, chứ đừng tin quá nha anh em. Nói chung là trong 60 Seconds có rất nhiều những gợi ý cho chúng ta biết được thế giới bên ngoài ra sao, khiến cho người chơi đặt ra vô số giả thiết về chuyện gì đã xảy ra, như là người ngoài hành tinh này, sự xuất hiện của robot hay vân vân và mây mây. Mỗi người chơi đều sẽ gặp được những tình huống và sự kiện khác nhau mà mình gọi là những giả thiết nhỏ nằm trong một giả thiết lớn. Và giả thiết lớn của mình ở đây chính là những giả thiết mình vừa nêu ở trên, chứ giả thiết mèo mèo nha anh em. Ok, vừa rồi là hai giả thiết tại sao lại xảy ra vụ nổ trong 60 Seconds và thế giới bên ngoài căn hầm trú ẩn của 60 Seconds hậu tận thế ra sao của mì game. Anh em thấy nó hay ho và hợp lý không ạ? Anh em nào có giả thiết thú vị hơn thì nhớ để lại comment cho tôi và anh em cùng tham khảo nha. Tôi rất hoan nghênh tinh thần chia sẻ và tranh luận của mấy ông để chúng ta có thể cùng nhau xây dựng một cộng đồng những người chơi chém gió đỉnh cao nhất Việt Nam. Mà nếu các ông muốn tôi làm bất kỳ về con game hay chủ đề nào thì cũng đừng ngần ngại để lại bình luận cho tôi đọc nha. Biết được comment của mấy ông sẽ là chủ đề cho video sắp tới của Mì Game thì sao? Và đừng quên khung giờ 18 giờ thứ hai, thứ tư, thứ sáu mỗi tuần để đón chờ video mới của tụi mình. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên ấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mì Game để bọn mình có động lực làm thêm nhiều video cho anh em hơn nữa. Chứ chém gió mệt lắm mà mấy ông không ủng hộ thì mai mốt có kêu tôi làm tôi cũng kệ đấy ạ. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.